50 ngày nữa chữa ra. Đừng có đánh thế. 4-5 ngày nó ra rồi. Nếu như không là nó gọi đi 25 đâu. 50 ngày. 50 gì đâu. Không ra thì bỏ cái nó thoại ra. Quan ra gì? Quan ra là 60 lúc từ 7 xong anh nghe cái gì nhỉ? Đâu phải đâu kêu chứ không có chuyện này hơn mày nhiều. Trước thì chửi tôi xong rồi bây giờ cái đứa nhỏ thì coi như dương mất đất đi đi dương sẽ đi xong tiền lấy nước rồi nào lấy nước